Xin chào, chào mừng các bạn quay trở lại với Động Hữu của các team. Năm 2021 hứa hẹn sẽ là một năm đáng mong đợi của những ai đam mê dòng phim Nam Mỹ, đặc biệt là phim Nam Mỹ Thái Lan. Khi các nhà sản xuất liên tiếp tung thính bằng những đoạn trailer đầy hấp dẫn, khiến các hữu khó có thể mà ngồi yên. Vậy hãy cùng các team điểm qua top 8 dự án phim boy love của Thái Lan sẽ lên sóng trong năm nay nhé. A Tale of Thousand Stars, cổ tích ngàn sao, phim mang thể loại tâm lý tình cảm. Sau hơn một năm đắp chiếu thì vào ngày 7 tháng 1 năm 2021, CMM TV đã tung ra trailer chính thức của bộ phim cổ tích ngàn sao. Dù có sự thay đổi so với video giới thiệu trước đó, song đoạn trailer vẫn khiến fan phát cuồng bởi phần nhạc phim và phản ứng hóa học cực đáng yêu, nhưng không kém phần lãng mạn của cặp đôi nam chính. Câu chuyện của cổ tích ngàn sao mang đậm chi tiết thế thân, kể về anh chàng Tian do Mitch Saha Pháp đóng, được trao cho cơ hội sống nhờ trái tim của một cô gái qua đời sau tai nạn xe hơi. Tò mò về thân phận của người hiến tạng cho mình, Tian lần theo những ghi chép trong cuốn nhật ký để tìm hiểu về cuộc sống của cô và được dẫn dắt tới ngôi làng mà cô từng công tác. Tại đây, anh gặp Phufa do Ed Birabat đóng, một nam kiểm lâm bảo vệ làng. Tian quyết định trở thành thầy giáo tình nguyện để hoàn thành những ước nguyện còn dang dở của chủ nhân cuốn nhật ký, trong đó có lời hứa đếm 1000 vì sao với Phufa. Tian cố gắng kết thân với anh chàng kiểm lâm lạnh lùng và dần dành tình cảm cho anh như chính cô gái đã hiến trái tim cho mình. Not Me, cậu ấy không phải tôi, phim mang thể loại tâm lý tình cảm, hành động. Năm 2021, các fan cứng của CMM TV hẳn đang rất mong đợi bộ phim Cậu ấy không phải tôi lên sóng, khi có sự tái xuất của một trong những couple boy love được yêu thích nhất nhì của nhà đài này là Upchambon và Gun Athavan. Được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên Not Me, đoạn trailer dài hơn 3 phút của bộ phim hé lộ nội dung nhuộm sắc màu đen tối và bí ẩn. Trong phim, Gun sẽ vào vai Black, thủ lĩnh của băng nhóm gồm những học sinh cá biệt trong trường học, có tính cách mạnh mẽ và cứng rắn. Theo đoạn video được CMM tung ra thì Black đã xảy ra xích mích với một thế lực ngầm và bị đánh đến phải nhập viện. Lúc này, White, Joran đóng, em trai sinh đôi của Black, quyết tâm tìm ra hung thủ đã hại anh trai mình bằng cách tiếp quản băng nhóm. Tuy nhiên, sự khác biệt giữa hai anh em đã bị Sin phát hiện và dường như White đã dần nảy sinh tình cảm với Sin. Lấy bối cảnh học đường nhưng với kịch bản mới lạ và gay cấn, Cậu ấy không phải tôi chắc chắn sẽ là một trong những bộ phim Nam Mỹ không thể bỏ qua của CMM trong năm 2021. Bad Buddy The Series, chỉ là bạn thôi, là bạn. Phim mang thể loại hài lãng mạn, học đường. Bộ phim tiếp theo nằm trong danh sách phim Nam Mỹ Thái Lan năm 2021 của CMM TV chính là Bad Buddy The Series. Đây cũng chính là lần chơi lớn của CMM khiến các fan không khỏi trầm trồ khi mạnh dạn ghép đôi cặp bạn thân ngoài đời là Nanon Korabat và Om Bawat. Bad Buddy là câu chuyện giữa hai cậu con trai bất đắc dĩ trở thành đối thủ của nhau ngay từ khi còn trong bụng mẹ. Bad do Om thủ vai là một chàng sinh viên có chút ngớ ngẩn, ở bẩn nhưng lại rất giỏi thể thao. Bran do Nanon thủ vai là một chàng trai theo chủ nghĩa hoàn hảo với thành tích học tập đáng ngưỡng mộ. Gia đình của Bad và Bran là hàng xóm đối diện nhau nhưng luôn kèm cựa và cạnh tranh lẫn nhau. Thế nhưng càng lớn thì cả hai đều chán ngán với việc cứ mãi phải ganh đua để vừa lòng bậc phụ huynh, nên đã âm thầm trở thành bạn thân của nhau. Cặp oan gia với tính cách trái ngược hứa hẹn sẽ tạo nên nhiều tình tiết thú vị, nhưng cũng không thể thiếu những phân cảnh ngọt ngào cho Bad Buddy, nên hãy cùng chờ đón ngày bộ phim lên sóng nhé. Baker Boy, tình yêu của tôi là sự ngọt ngào của cậu. Phim mang thể loại tâm lý tình cảm, trinh thám, được chuyển thể từ bộ truyện tranh boy love cực ăn khách của Nhật Bản có tiêu đề là Antique Bakery của tác giả Yushinara Fumi. Bộ phim kể về Ben do Lee Thanat thủ vai, con trai của một tỷ phú, đẹp trai và có gia thế khủng, nhưng lại quyết tâm mở một tiệm bánh ngọt của riêng mình để kéo nhiều thực khách đến cửa hàng. Ben chiêu mộ quay do Shinto Prajaya đóng, hay còn được biết đến một biệt danh là thần bánh ngọt. Làm đầu bếp chính của tiệm, anh có thể làm siêu lòng bất kỳ cô gái nào chỉ bằng những chiếc bánh của mình, nhưng bản thân quay lại không hề có hứng thú với phụ nữ. Ngoài ra, trong bộ phim còn có Rating do Blue Emporium thủ vai, còn học việc bốc đồng với niềm đam mê boxing cũng là tín đồ cuồng nhiệt của bánh ngọt. Cuối cùng là Pooh do Poi Patara đóng, nhân viên phục vụ bàn kiêm vệ sĩ riêng của Pen. Bộ tứ đẹp hơn hoa của tiệm bánh không chỉ thu hút những cô gái yêu thích đồ ngọt mà còn kéo theo nhiều thực khách sành ăn đến thưởng thức. Tuy nhiên, câu chuyện phim còn ẩn chứa một vụ án mà hung thủ luôn dùng bánh ngọt của tiệm để làm mồi nhử. Liệu phía sau một tiệm bánh tưởng như rất đổi bình thường sẽ có bí mật động chờ gì? Hãy theo dõi Baker Boy để tìm ra đáp án nhé. Fish Upon the Sky, cá trên trời, phim mang thể loại hài lãng mạn, học đường. Năm nay, dù tích cực khai thác thêm nhiều đề tài mới lạ, nhưng CMM vẫn không thể quên đem đến cho khán giả của dòng phim boy love Thái Lan đặc sản quen thuộc của nhà đài này chính là bộ phim Nam Mỹ mang màu sắc học đường vui nhộn, hài hước xen lẫn lãng mạn. Fish Upon the Sky, cá trên trời, Saigon P, sinh viên năm 2 khoa nha. Cậu phải lòng nam thần khoa sức khỏe cộng đồng Muanan, nhưng vì không đủ tự tin về ngoại hình của mình nên anh chàng đành bất lực đứng nhìn crush từ phía sau. Trong quá trình theo đuổi nam thần, Bi luôn gặp phải một trở ngại là Mọt, hot boy năm 2 của khoa Y. Bi không ưa gì Mọt bởi vì cậu ta luôn xen vào và làm hỏng chuyện của cậu. Tuy nhiên, mọi thứ thay đổi khi Bi bắt đầu có cảm giác khác với Mọt, khiến mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Enchanty, ai là Enchanty? Phim mang thể loại hài lãng mạn, học đường.
vẫn tiếp tục là một dự án của CMM Enchanty, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên, kể câu chuyện về anh chàng Theo, một du học sinh Pháp trở về Thái Lan để tiếp tục việc học ở trường của cha mình. Tại đây, Theo vô tình phát hiện có một người giấu tên, lấy bí danh là Enchanty, nghĩa là rất vui được gặp bạn trong tiếng Pháp, thường cố tình để lại những lời nhắn bên trong cuốn sách mà cậu hay mượn ở thư viện. Người này dường như cũng rất hiểu Theo, khiến cậu không khỏi tò mò. Nhờ sự trợ giúp của bạn thân của Theo, Enchanty dần lộ diện. Thế nhưng lại có đến 4 người tự xưng là Enchanty và tiếp cận Theo, khiến anh chàng vô cùng bối rối. Liệu ai mới thực sự là Enchanty mà cậu chàng muốn tìm kiếm? King Boncher The Series, phim mang thể loại Hanta, cùng lúc đặt chân vào thế giới đầy nguy hiểm mà cậu chưa từng biết đến trước đây. Lovely Writer, đếm 10 là hôn. Phim mang thể loại tâm lý tình cảm. Sau dự án đầu tay chú gấu thần kỳ, đài CH3 sẽ tiếp tục thực hiện dự án phim Bollard với tựa đề Lovely Writer. Phim Saigon Sin do Uppenbach đóng, một nhà văn chuyên viết về thể loại giả tưởng, kinh dị. Một ngày nọ, anh được nhà xuất bản yêu cầu thử sức với một thể loại đang hot trên thị trường, đó là Bollard. Chấp nhận thử thách mới này, Sin đã viết và xuất bản một cuốn tiểu thuyết mang đề tài đồng tính nam và được mọi người đón nhận. Cuốn tiểu thuyết thành công đến mức nó còn được lên kế hoạch để dựng thành một bộ phim truyền hình. Nupsit do Napa Cao thủ vai là một người mẫu nam 18 tuổi đến tham gia buổi thử vai. Anh ta tỏ ra mình là một người lịch sự và tốt bụng, nhưng thực chất lại là một con sói đội lớp người. Nupsit tiếp cận Sin bằng cách giúp anh ta nghĩ ra những cảnh yêu đương thân mật mỗi khi bí ý tưởng sáng tác. Cứ thế, anh nhà văn bị chàng người mẫu lừa hết lần này đến lần khác, cho đến khi chuyện tình của cả hai không còn là bí mật nữa. Trên đây là top 8 bộ phim Nam Mỹ Thái Lan dự kiến sẽ lên sóng trong năm 2021 này. Sự đa dạng về nội dung cũng như cách thể hiện hứa hẹn sẽ đem đến cho khán giả của dòng phim Nam Mỹ này một năm đáng nhớ. Hãy cùng chờ đón top 8 dự án trên ra mắt nhé. Đừng quên đăng ký và theo dõi Cách Tim ở những video Nam Mỹ sớm nhất nhé.